Phạm Thoại bất ngờ công bố ủng hộ thêm 5 tỷ đồng cho đồng bào bị ảnh hưởng do bão và lũ lụt. Mến chào các bạn. Hôm nay, chúng ta sẽ nói về một cái tên mà mình chắc chắn rất nhiều bạn đã từng nghe qua trên mạng xã hội, đó chính là cái tên Phạm Thoại, hay còn được biết đến với nickname là Norin Phạm. Nếu bạn đang nghĩ đến một Phạm Thoại hài hước, sôi nổi với những video gây cười, bá đạo trên TikTok thì bạn đã đúng rồi đấy. Nhưng hôm nay, câu chuyện của chúng ta sẽ còn nhiều hơn thế nữa. Mình muốn kể với các bạn về hành trình từ một TikToker đầy thị phi cho đến khi anh trở thành một người anh hùng trong mắt hàng ngàn người dân Việt Nam. Đặc biệt là sau những trận lũ lịch sử vừa qua. Đây không chỉ là câu chuyện về sự nổi tiếng mà còn là hành trình thay đổi, sự trưởng thành. Mà quan trọng nhất là những việc làm đầy ý nghĩa mà Phạm Thoại đã và đang làm để giúp đỡ cộng đồng. Đầu tiên, chúng ta hãy bắt đầu từ những ngày mà Phạm Thoại bước chân vào mạng xã hội TikTok. Các bạn biết không, khi Phạm Thoại mới xuất hiện trên TikTok, anh ấy đã ngay lập tức gây chú ý vì phong cách khác biệt, không giống ai của mình. Nếu bạn là người thường xuyên lướt TikTok, bạn chắc chắn sẽ thấy những video anh giả gái, mặc những bộ đồ cực kỳ táo bạo, make up cầu kỳ, và đôi khi là phát ngôn cực kỳ sốc. Đối với nhiều người, Phạm Thoại như là một hiện tượng mạng đầy tranh cãi. Có người thích, cũng có người không ưa. Và mình tin rằng các bạn cũng đã có lúc tự hỏi, sao người này lại được nổi tiếng nhỉ? Có gì đặc biệt ở đây không? Thật ra, để nổi bật trên một nền tảng mà có đến hàng triệu người sáng tạo như TikTok, chỉ có một cách là nội dung video sáng tạo của bạn phải cực kỳ hay, hoặc bạn phải có cái gì đó thật là khác biệt. Và Phạm Thoại đã chọn cách khác biệt đó. Dù bạn có thích hay không thích gì phong cách của anh ấy, chúng ta phải thừa nhận rằng Phạm Thoại luôn biết cách thu hút sự chú ý từ mọi người. Anh ấy không ngại làm những điều mà người khác không dám làm. Trong những video của mình, Phạm Thoại đã phá vỡ nhiều định kiến xã hội về giới tính và cách thể hiện bản thân. Đối với mình, điều này không chỉ đơn giản là câu view, mà là sự dũng cảm khi sống thật với con người mình, bất chấp dư luận và những lời chỉ trích. Nhưng các bạn biết không, điểm đặc biệt của Phạm Thoại không chỉ dừng lại ở những video giả gái và gây tranh cãi đâu. Trong năm 2023, khi TikTok bắt đầu giới thiệu tính năng livestream bán hàng, Phạm Thoại đã nắm bắt cơ hội này và biến nó thành một phần quan trọng trong sự nghiệp của mình. Được biết, chỉ trong vòng 12 giờ livestream bán hàng, Phạm Thoại đã lập một kỷ lục không tưởng với 3 triệu lượt xem, 22 triệu lượt yêu thích và hơn 50.000 đơn hàng. Chắc chắn đây không chỉ là con số bình thường, mà là minh chứng cho việc Phạm Thoại thực sự hiểu và tận dụng rất tốt mạng xã hội để biến nó thành một công cụ kiếm tiền hiệu quả. Các bạn thử tưởng tượng xem, một TikToker bị coi là thị phi lại có thể biến livestream thành một cỗ máy kiếm tiền khủng khiếp đến như vậy. Nhưng điều mà mình muốn nhấn mạnh ở đây không chỉ là số tiền mà anh ấy kiếm được, mà là cách Phạm Thoại đã tận dụng sự nổi tiếng của mình để làm những điều có ích hơn cho xã hội. Và đó là phần mình tin rằng nhiều bạn sẽ không ngờ tới. Và bây giờ chính là thời điểm chúng ta đến với phần quan trọng nhất của câu chuyện ngày hôm nay. Phạm Thoại và những hoạt động thiện nguyện trong mùa lũ vừa qua. Các bạn có nhớ những ngày vừa qua không? Sẵn đây, mình sẽ đề cập đến thời điểm này luôn, để những bạn xem video này ở những năm sau còn có cái mốc thời gian mà tham chiếu và tự nhớ. Một trong những tháng ngày đầy đau thương và đầy khó khăn, khi các tỉnh miền Bắc Việt Nam phải hứng chịu những cơn lũ lịch sử vào những ngày giữa tháng 9 của năm 2024. Lũ quét qua các tỉnh như Thái Nguyên, Tuyên Quang, Hòa Bình và gây ra những thiệt hại rất nặng nề cho người dân, mất mát về nhà cửa, tài sản và thậm chí là cả tính mạng của rất nhiều người nơi đây. Trận lũ quét lịch sử này đã khiến nhiều gia đình rơi vào tình cảnh đầy bi thương và vô cùng khó khăn. Trong khi mọi người đều lo lắng và tìm cách cứu trợ, thì Phạm Thoại đã làm một điều mà không phải ai cũng nghĩ rằng một TikToker nổi tiếng đầy thị phi như anh lại có thể làm được. Anh đã quyên góp 1 tỷ đồng tiền cá nhân của mình và cam kết hỗ trợ tổng cộng lên đến 5 tỷ đồng để cứu trợ những người dân vùng lũ tại nơi đây. Khi nói về quyết định sử dụng số tiền lớn cho hoạt động từ thiện, Phạm Thoại chia sẻ, tôi sinh ra ở một vùng quê nghèo Hải Phòng, nên những ký ức về bão lũ vẫn luôn ám ảnh trong tôi. Những cảnh tượng mà tôi chứng kiến thời thơ ấu đã thôi thúc tôi phải làm gì đó để giúp đỡ người dân. Ở phần bình luận, anh chàng cũng chia sẻ thêm, sau khi trích ra 1 tỷ, em thấy thực sự cũng chưa thể giúp được nhiều bà con, nên em quyết định quay lại với công việc để có thể kiếm thêm thu nhập thật nhiều, ủng hộ bà con ạ. Những điều em làm rất nhỏ bé,
nhưng em mong một phần nào đó giúp cho bà con vượt qua lúc khó khăn. Không có gì hơn 2 tiếng đồng bào. Nghe qua thôi, đã thấy ấn tượng rồi phải không? Nhưng điều khiến mình thật sự cảm phục không chỉ là số tiền lớn đó, mà là cách Phạm Thoại đã tự mình đi đến từng địa phương, từng khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất. Thử tưởng tượng xem, giữa một vùng nước lũ mênh mông, anh ấy đã không ngại lội bùn, lội nước để trao tận tay những món quà cứu trợ. Các bạn có thể đã thấy những hình ảnh đó trên mạng xã hội, và mình chắc rằng khi nhìn thấy Phạm Thoại trong những bức ảnh này, rất nhiều người đã phải thay đổi suy nghĩ về anh ấy. Mình cảm thấy rằng hành động của Phạm Thoại không chỉ đơn giản là một việc làm thiện nguyện, nó còn cho thấy sự trưởng thành và trách nhiệm của một người nổi tiếng. Chúng ta từng nói về sự nổi tiếng trên mạng xã hội như một thứ dễ đến dễ đi, nhưng cách mà Phạm Thoại sử dụng sự nổi tiếng đó để giúp đỡ người khác đã cho thấy rằng anh ấy không chỉ là một TikToker đơn thuần, mà là một người của cộng đồng chân chính. Các bạn có thể đang thắc mắc tại sao Phạm Thoại lại dấn thân vào hoạt động thiện nguyện một cách nghiêm túc như vậy. Đối với mình, có lẽ sự nghiệp của Phạm Thoại đã đến một giai đoạn mà anh ấy muốn dùng sự nổi tiếng của mình để làm điều gì đó có giá trị hơn. Chúng ta đều biết rằng việc nổi tiếng đôi khi chỉ kéo dài một thời gian ngắn, nhưng những điều tốt đẹp mà bạn để lại cho xã hội sẽ luôn được nhớ đến. Phạm Thoại đã hiểu điều đó, và anh ấy đã quyết định dùng tiếng nói và sức ảnh hưởng của mình để giúp đỡ những người đang gặp khó khăn. Điều này khiến mình phải suy nghĩ về tầm ảnh hưởng của những người nổi tiếng trong thời đại số. Phạm Thoại, như những người nổi tiếng khác, không chỉ là những người tạo ra nội dung để giải trí, họ còn có thể trở thành những người tiên phong trong các hoạt động xã hội, truyền cảm hứng cho hàng triệu người khác cùng chung tay góp sức. Nếu như trước đây, khi nhắc đến Phạm Thoại, nhiều người có thể chỉ nghĩ đến những video giả gái đầy hài hước của anh, thì bây giờ anh ấy đã trở thành một biểu tượng của lòng nhân ái và sự đoàn kết trong những thời khắc khó khăn. Nhưng đừng nhầm lẫn, con đường thiện nguyện của Phạm Thoại cũng không hề dễ dàng đâu nhé. Bên cạnh những lời khen ngợi và sự ủng hộ từ phía cộng đồng, Phạm Thoại cũng đã phải đối mặt với không ít chỉ trích. Một trong những sự cố đáng chú ý là khi anh từ chối hỗ trợ một số người dân Quảng Ninh chỉ vì một bình luận tiêu cực trên mạng xã hội nói rằng người Quảng Ninh cần tiền, không cần đồ ăn. Điều này đã khiến một số người phẫn nộ, cho rằng Phạm Thoại còn quá cảm tính và không đủ chuyên nghiệp trong việc làm từ thiện. Tuy nhiên, dù bị chỉ trích, Phạm Thoại vẫn kiên định với con đường mà mình đã chọn. Anh đã thẳng thắn nói rằng việc làm từ thiện không phải lúc nào cũng dễ dàng và không thể làm hài lòng tất cả mọi người. Điều quan trọng đối với anh là cố gắng hết sức để giúp đỡ những người thực sự cần sự giúp đỡ, và điều này mới là giá trị cốt lõi mà anh theo đuổi. Vậy là Phạm Thoại, từ một TikToker nổi tiếng với những màn biểu diễn hết hồn, giờ đây đã ghi dấu trong lòng mọi người bằng cả trái tim và hành động của mình. Ai mà ngờ được một người có thể chuyển từ việc đứng hình trước ống kính sang việc lội bùn cứu trợ một cách xuất sắc như thế. Thực sự, Thoại là minh chứng cho việc bạn không cần mặc áo choàng để làm anh hùng, chỉ cần đôi giày cao gót và một tinh thần không bao giờ ngừng nghỉ. Anh đã cho chúng ta thấy rằng dù bạn có nổi tiếng thế nào trên mạng xã hội, điều quan trọng nhất là bạn sử dụng sự nổi tiếng đó như thế nào để mang lại giá trị cho cộng đồng. Còn các bạn có cảm nhận như thế nào về Phạm Thoại? Hãy cho mình và mọi người biết ở phần bình luận phía dưới các bạn nhé. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Đừng quên bấm đăng ký kênh Tin Nhanh TV để có thể cập nhật nhiều video mới nhất các bạn nhé. Chúc các bạn vui vẻ và hạnh phúc.